Trên đường về nhà, tôi nhận được một tin nhắn ngắn gọn nhưng kỳ lạ. Đừng lên tiếng. Bây giờ bắt đầu, nhớ tất cả những lời tiếp theo. Đây có thể là cơ hội sống sót duy nhất của bạn. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi buồn ngủ ngồi trên xe buýt về nhà. Bỗng nhiên nhận được một tin nhắn lạ. 1. Đừng trả lời bất kỳ câu hỏi nào của tài xế. Sau khi đến đích lập tức xuống xe vào làng. Đừng quay đầu lại. 2. Đèn trong nhà, đặc biệt là màu trắng. Nếu bạn thấy đèn màu đỏ, đừng vào nhà. 3. Nếu đèn chuyển sang màu đỏ, ngay lập tức tránh xa tường và ngồi xổm xuống cho đến khi đèn trở lại màu trắng hoặc tắt. 4. Bố không hút thuốc. Nếu ông ấy hút thuốc, cố gắng ngăn ông ấy lại. 5. Ở nhà không có cà phê, đừng uống cà phê. Bạn không biết nó là gì. 6. Khát có thể uống nước giếng, nhưng đừng nhìn vào giếng. 7. Nếu mẹ đội mũ, đừng nói chuyện với bà ấy, rời khỏi không gian của bà ấy nhanh nhất có thể. 8. Trong làng không có ngựa, nhưng đừng chống lại người có ngựa. 9. Chó là người bạn trung thành của con người, có thể tin tưởng chó. 10. Nếu có nguy hiểm đến tính mạng, đi đến nơi có trống. Tôi đọc xong tin nhắn, nhìn lên và nhìn xung quanh. Trên nồi có sương mù, khung cảnh bên đường mờ nhạt và xám xịt. Không biết khi nào, trên xe buýt chỉ còn lại 2 người là tôi và tài xế. Tôi nuốt nước bọt, cơ thể tự dưng căng thẳng. Người nhắn tin là ai? Những từ không rõ ý nghĩa này có nghĩa là gì? Chưa đợi tôi nghĩ ra điều gì, bên tai bỗng nhiên vang lên tiếng nói chuyện của tài xế. Cô gái à, năm mới về nhà à? Không gian chiếc xe im lặng, bỗng nhiên giọng người đàn ông trung niên khàn khàn vang lên. Tôi giật mình. Vô thức, tôi quyết định tin những gì tin nhắn gửi lúc trước. Mím môi, tôi không trả lời. Đến làng Diêm Cổ phải không? Nơi tốt, đó là quê hương của cô phải không? Tài xế không quan tâm đến sự im lặng của tôi, vừa lái xe vừa nhiệt tình nói chuyện với tôi. Thấy hành động của tài xế, tôi hơi mất cảnh giác. Cái gì vậy? Người này không phải rất bình thường sao? Ai nhắn tin mù quáng để dọa người khác vậy? Ha ha ha, khi vừa nói từ đầu tiên, tôi bỗng nhiên nhớ đến cảm giác kỳ lạ vừa nãy. Điểm đến của xe này còn 3 trạm nữa. Làm sao anh ta biết tôi sẽ đến làng Diêm Cổ? Tôi vội vàng giả vờ khóc khủ khụ để tránh trả lời. Khi tôi nói từ đầu tiên, từ gương chiếu hậu, tôi thấy mắt tài xế chuyển sang màu đỏ. Khóe miệng nở một nụ cười kỳ lạ. Và sau khi tôi chuyển sang ho, hắn ta rõ ràng là thất vọng. Cô gái nhỏ, cổ họng không thoải mái à? Có muốn uống chút nước không? Cho chú có nước nóng nè, đến lấy đi. Tôi vẫn chưa hồi phục sau cú sốc vừa rồi, cắn chặt răng không nói một lời. Cô gái, sao cô không nói gì? Sao cô không nói gì? Nói đi! Nói đi! Sự im lặng của tôi làm người lái xe tức giận. Hắn hét lên, dùng sức vỗ vào kính chắn của buồng lái. Tuy nhiên, xe buýt vẫn đang rẽ về phía trước bình thường. Đến Diêm Cổ rồi. Vui lòng mang theo hành lý của bạn. Chuẩn bị xuống xe. Bỗng nhiên vang lên tiếng loa phát thanh. Tôi vội vàng chạy xuống xe trước tiếng gào thét của tài xế. Tôi đang ở trong bóng tối, chạy về phía ngôi làng Diêm Cổ, nơi duy nhất có đèn sáng. Tôi đã chạy trốn khỏi ngôi làng này trong nhiều năm, nhưng trong khoảnh khắc này, nó đã trở thành nơi tôi muốn đến nhất. Làng Diêm Cổ lại được gọi là làng Diêm Cổ là bởi vì trước đây, dân làng sống bằng nghề làm trống. Sau đó rất nhiều người ra ngoài làm việc, dần dần không còn ai làm trống nữa. Trong làng càng ngày càng lạnh lẽo. Thời gian náo nhiệt nhất là lễ hội thần cổ. Đây là lễ hội lớn nhất ở Diêm Cổ. Nó chỉ được tổ chức 10 năm một lần. Vài ngày trước lễ hội, mọi người dân làng làm việc bên ngoài sẽ trở về. Mọi gia đình sẽ hiến tế, thờ cúng trước. Một số người nghệ nhân sẽ đặt những đồ cổ mới làm ở trước cổng thôn. Ngày lễ hội, cả làng sẽ tụ tập ở dưới trống lớn của làng. Trưởng làng tự gõ cờ trống, cầu nguyện cho thời tiết thuận lợi trong năm tới. Vì vậy, lối vào làng luôn được đặt một cái trống lớn. Nhiều thế hệ nghĩ vậy. Tôi không kiểm soát được sự tò mò, cẩn thận nhìn lại. Cái nhìn này làm tôi sợ chết khiếp. Tài xế đứng thẳng ở cổng làng. Toàn thân hắn cứng đờ, mắt đỏ ngầu, trên mặt có màu xám trắng bất thường. Chẳng lẽ hắn đi theo tôi cả một đoạn đường rồi sao? Một cảm giác lạnh lẽo truyền từ lòng bàn chân đến toàn thân. Tôi không dám xen thêm, quay đầu lại và chạy. Đèn trong làng rất sáng, nhưng vẫn còn sương mù. Như thể mọi thứ đều được bao phủ bởi một lớp vải mỏng. Tôi chạy hết sức mình, chỉ muốn về nhà thôi. Lúc này cách xa sương mù dày đặc, tôi mơ hồ nhìn thấy một bóng người phía trước. Tôi vội vàng giảm tốc độ nhưng không kịp dừng lại. Dường như tôi đã đâm vào một bức tường lạnh và cứng. Sức mạnh của cú va chạm khiến tôi đứng thẳng, rơi xuống đất, nhưng người đối diện lại bất động. Tôi ngã xong hơi bối rối, rất lâu vẫn chưa tỉnh táo lại. Hạ Huân, cháu là Hạ Huân phải không?
Mấy năm rồi chưa về làng. Còn nhớ ông không? Tôi nghe người đối diện gọi biệt danh của tôi. Tôi mơ màng ngẩng đầu lên. Nhìn đi nhìn lại. Đứng trước mặt đúng là ông nội ba của tôi. Hầu hết người dân trong làng đều có quan hệ họ hàng. Ông ba là anh họ của ông tôi, sống cạnh nhà tôi. Có phải là ông ba không? Hesi, sao con vẫn cứ ngồi dưới đất thế? Dậy đi, nói chuyện. Ông ba kéo tôi lên khỏi mặt đất. Không biết có phải không, tôi vẫn chưa khỏi ngạc nhiên. Tay ông ba lạnh không giống người sống. Ông ơi, ông làm gì ở ngoài muộn thế này à? Ông ăn cơm tối xong nên mới ra ngoài đi dạo cho tiêu thực đó mà. Thật trùng hợp, vừa vặn gặp phải Hạ Huân trở về. Ha ha ha, đi thôi, ông ba đưa cháu về nhà. Hạ Huân đi về mệt rồi phải không? Lên ngựa đi, ông nội đưa con về nhà. Ông ba nhiệt tình đến kéo tôi. Khi tôi nghe thấy từ ngựa, vô thức lùi lại vài bước. Lúc này tôi mới nhìn thấy phía sau ông ba, con ngựa đen trong bóng tối. Ông ba, không phải trong làng không có ngựa sao? Thôi nào, đi thôi, đừng chống lại người có ngựa. Nhớ quy tắc này. Tôi sợ hãi cưỡi lên lưng ngựa. Ông ba dắt ngựa đi về phía trước. Tôi nhìn kỹ con ngựa này. Điều kỳ lạ là trên tai phải của con ngựa có một bông tai vàng lớn, tai trái trống rỗng. Bông tai này, tôi nhớ bà ba quanh năm chỉ mang theo một cái khuyên tai. Bà thứ ba gả sang từ làng bên cạnh. Ông ấy nói đó là phong tục của làng họ. Bông tai của bà ba đeo ở tay trái hay là tai phải? Hạ Huân, sao lễ năm nay lại về thế? Bên tai bỗng nhiên vang lên câu hỏi của ông ba. Tôi tỉnh táo lại. Dạ. Người nhà gọi điện thoại cho con bảo mẹ con bệnh rất nặng. Con quay lại xem thế nào. Ha ha, con nên dành nhiều thời gian hơn cho bà ấy. Vâng, tôi cứ thế đồng ý. Hỏi ông ba, Diên Phương có ở nhà không? Diên Phương là cháu gái của ông ba, bạn chơi thời thơ ấu của tôi, lớn hơn tôi 2 tháng. Diên Phương không đi học nhưng cũng không muốn ở lại. Đến thành phố thăm làm việc rồi. Mấy năm nay mặc dù chúng tôi không ở cùng một thành phố, nhưng cũng vẫn giữ liên lạc. Nửa tháng trước chúng tôi gọi điện thoại. Tôi nói với cô ấy, tình nguyện viên đại học định đến Đại học Thâm Thị làm thí nghiệm. Diên Phương nói, bên cạnh nhà máy có một cửa hàng bánh cuốn. Tôi đến, cô ấy ngày nào cũng mời tôi đi ăn. Nhưng từ một tuần trước, tôi không thể liên lạc với Diên Phương được nữa. Tôi lo lắng cô ấy có gặp chuyện gì không. Hoang mang cả đêm không ngủ được. Trong lúc tôi sắp không chịu được muốn gọi cảnh sát, bố tôi không biết ở đâu có được số điện thoại của tôi, gọi điện thoại cho tôi. Mẹ sắp không xong rồi, bảo tôi nhanh chóng về nhà một chuyến. Tôi sắp cúp máy, nhưng trên điện thoại lại nghe thấy giọng nói của Diên Phương. Cô ấy đang hét gì đó, nhưng khoảng cách quá xa, tôi không nghe rõ. Tôi bảo bố đưa điện thoại cho Diên Phương. Bố từ chối. Ông ấy nói, bà ba chết rồi, cô ấy đang khóc trước tang lễ của bà ba. Đợi tôi quay về là có thể gặp được cô ấy. Tôi lập tức xin giáo viên nghỉ phép. Tôi bắt xe buýt về quê. Ông ba đang cười. Con đã gặp Phương Phương chưa? Giọng nói Phương Phương rất hay, chỉ là hơi gầy thôi. Ông vẫn chưa gặp nó nữa. Lời nói của ông ba khiến tôi cảm thấy có chút kỳ lạ. Nhớ mục đích tôi đến. Tôi hỏi ông ba, cháu có thể đi xem Phương Phương không? Ha ha, đừng vội, ngày mai sẽ gặp lại. Tiếng cười của ông ấy giống như một trận gió lướt qua màng tai của tôi, làm tôi nổi da gà. Sau đó, ông ba hỏi tôi, lần này về sẽ không đi đâu nữa đúng không? Ngày mai cháu sẽ đi. Bước chân của ông ba và ngựa đều dừng lại. Họ quay đầu 180 độ. Ông ba nhếch miệng cười, khuấy miệng kéo đến tận tai. Về thì đừng đi nữa. Cả người tôi cứng đờ, không thể đồng ý với ông ta, nhưng chống lại ông ta sẽ gặp hậu quả nghiêm trọng hơn sao? Đừng đi. Ông ba vừa lặp lại những lời này vừa lại gần tôi. Nào tôi suy nghĩ nhanh, nhưng không nghĩ ra bất kỳ biện pháp đối phó nào. Lúc này hơi thở của ông ba đã phun lên mặt tôi rồi. Hơi thở của ông ấy có mùi tanh hôi. Oảng oảng oảng. Bỗng nhiên, ở phía xa có tiếng chó sủa. Ông ba vội đẩy tôi xuống khỏi ngựa, vội vàng dắt ngựa đi không thấy đâu nữa. Tốc độ nhanh như vậy, không giống người ngoài 80 tuổi. Tôi ngã xuống đất, nhìn thấy một con chó con màu trắng từ xa. Nó nhìn tôi một cái, quay người rời đi, biến mất trong bóng tối dày đặc. Tôi đứng dậy khỏi mặt đất, phát hiện không biết khi nào đã đến cửa nhà mình rồi. Năm mới rồi, trước cửa nhà treo 2 chiếc đèn lồng đỏ lớn, nhẹ nhàng đung đưa theo gió trong đêm. Ánh sáng của đèn lồng nhấp nháy. Tôi gõ cửa. Bố, mẹ là con, Hạ Huân. Con về rồi. Bên trong cửa có tiếng bước chân lộn xộn. Ngay sau đó cánh cửa được kéo ra từ bên trong. Hạ Huân về rồi à? Người mở cửa là mẹ. Mẹ đeo tạp dề, ấm áp gọi tên tôi. 3 năm xa nhà, bố mẹ già hơn tôi nhớ. Em trai cũng đã lớn. Sự nhiệt tình khác thường của họ làm tôi nổi da gà. Tôi mở miệng, lại có chút xa lạ gọi, ba mẹ.
Em trai, nào nào, vào nhà đi, mẹ vừa nấu cơm xong. Mẹ nhớ là con rất thích ăn sườn. Hôm nay đã là một nồi lớn, đều để cho Hạ Huân ăn. Mẹ thân mật nắm tay tôi đi vào phòng chính. Cửa phòng chính đóng chặt. Qua khe cửa, bên trong mơ hồ có đèn đỏ. Tôi dừng bước, muốn thoát khỏi tay mẹ. Nhưng lúc này bàn tay của mẹ giống như cái kìm sắt, giữ chặt tôi. Tôi cố gắng vùng vẫy, nhưng không thể thoát khỏi bà ấy. Sự hoảng loạn lớn nuốt chửng tôi. Tôi hét lên mẹ ơi. Con không vào, con không vào. Bố ơi, em trai, các người giúp con với, làm ơn giúp con. Diên Phương cậu ở đâu? Tôi vừa nói ra câu này, động tác của mẹ bỗng nhiên dừng lại. Trên mặt cũng có nụ cười quỷ dị đó. Em trai tôi bỗng nhiên nói chuyện. Chị đã thấy chị Phương Phương chưa? Giọng nói của chị Phương Phương rất hay. Câu nói không đầu không đuổi này khiến tôi ngơ ngác. Hạ Huân à, chúng ta đi ăn cơm trước đã. Mẹ tôi nhìn tôi một lát, rồi lại nở nụ cười ấm áp vừa nãy, tiếp tục kéo tôi về phía nhà chính. Lúc này ánh đèn trong phòng chính đã chuyển sang màu trắng. Tôi thở phào nhẹ nhõm, theo bà ấy bước vào nhà. Thức ăn trên bàn rất ngon. Hạ Huân, ăn đi, thử xem xương sườn mẹ làm có ngon không. Mẹ tôi không ngừng gắp đồ ăn cho tôi, kêu tôi ăn nhiều thêm một chút. Năm mới khi tôi còn nhỏ, trong nhà cũng có bữa ăn thịnh soạn như vậy, nhưng tôi không đủ tư cách để ăn. Nếu tôi kẹp một miếng thịt, mẹ tôi sẽ cản tôi và mắng liên tục. Ăn, chỉ biết ăn thôi à? Tao khiến mày chết đói à? Con dám cướp thịt của em trai mày, con gái chết tiệt, lười biếng. Tôi khóc lóc ấm ức, không dám kẹp một miếng thịt nữa. Mỗi lần ấm ức như vậy, bị những cậu bé trong làng ức hiếp. Tôi sẽ đi tìm Diên Phương khóc lóc kể lể. Diên Phương khi biết, cô ấy sẽ mắng tôi vài câu trước, sau đó đưa tôi đi bắt nạt lại và còn trộm trứng cho tôi ăn. Lần này cũng vậy. Phương Phương biết rồi, chọc đầu tôi và dạy tôi. Để bà ấy mắng 2 câu, cậu cũng sẽ không thiếu một miếng thịt. Cậu cho vào miệng bà ấy còn có thể khiến cậu nhổ ra sao? Hạ Huân, cô nhớ nhé, mạng chúng ta không tốt, da mặt là thứ vô dụng nhất. Muốn cái gì thì phải tranh giành. Tôi cứ khóc mãi. Thực ra tôi không thích khóc, chỉ là vừa đến trước mặt cô ấy liền không nhịn được. Diên Phương thở dài, đừng sợ. Tôi luôn ở cạnh cậu mà, tôi nhớ lời cô ấy. Sau đó học xong trung học cơ sở, nhà tôi không cho tôi học nữa, muốn bán tôi làm vợ cho làng Đông Đầu. Cũng là lúc Diên Phương và bà của cô ấy về làm bên cạnh rồi, tôi không thể tìm thấy cô ấy. Nhưng trong nhiều năm cô ấy dạy tôi cũng không phải là lãng phí. Tôi cắn răng, trộm ra khỏi nhà vào giữa đêm, gõ cửa chủ nhiệm lớp, là giáo viên trẻ từ thành phố đến dạy. Trái tim dịu dàng, khuôn mặt dễ gần. Tôi khóc, cô ấy cũng khóc, nắm lấy tay tôi, muốn tài trợ cho khả năng học tập. Một đứa trẻ ngoan với cuộc sống khó khăn, muốn để tôi học trung học và đại học. Tôi cứ như thế rời khỏi làng Diêm Cổ. Trước khi đi, Diên Phương đã nắm tay tôi, để tôi đừng sợ. Đi thẳng về phía trước, không được quay đầu. Nhưng tôi đã thất hứa. Cô ấy cũng thất hứa. Sợ hãi ăn xong một bữa cơm. Ăn cơm xong không nói chuyện nhiều với gia đình. Tôi lấy lý do trên đường mệt mỏi để về phòng mình. Khóa cửa lại, tôi nhanh chóng lấy điện thoại ra, muốn hỏi Diên Phương, rốt cuộc cô ấy ở đâu. Mong muốn cùng cô ấy rời khỏi nơi này càng sớm càng tốt. Mở điện thoại, nhưng phát hiện điện thoại hoàn toàn không có tín hiệu. Tôi không muốn bỏ cuộc, cố gắng gọi điện thoại với bên ngoài, nhưng vẫn không thể gọi được. Chết tiệt, tôi cáu kỉnh, cất điện thoại đi. Ngồi trên giường suy nghĩ về những gì đã xảy ra ngày hôm đó. Trong 3 năm tôi đi, chuyện gì đã xảy ra ở làng Diêm Cổ? Tại sao tất cả những người tôi gặp, bao gồm cả tài xế, bố mẹ và em trai trông thật kỳ lạ. Biểu cảm động tác đều không giống người sống. Bố mẹ, tại sao lại nhiệt tình với tôi như vậy mà không có lý do? Mục đích của họ là gì? Quan trọng nhất là, Diên Phương đi đâu vậy? Tại sao cô ấy lại mất liên lạc? Tại sao tất cả những người tôi gặp trong làng dường như đã thấy cô ấy? Nếu cô ấy ở trong làng, nhà tôi ở ngay cạnh nhà cô ấy, sao cô ấy không đến tìm tôi? Kỳ lạ hơn nữa là, tại sao bố và ông ba lại ngăn không cho tôi đi tìm cô ấy? Ngoài ra, ai đã gửi cho tôi tin nhắn đó? Nếu không có tin nhắn đó, tôi có thể sẽ chết ở trên xe buýt rồi. Ai đã cứu tôi? Những quy tắc kỳ lạ này đang che giấu điều gì? Quá nhiều thắc mắc khiến tôi đau đầu. Tôi đã suy nghĩ rất lâu, quyết định tìm Diên Phương trước. Vừa nghĩ đến, tôi vừa đi về phía cửa. Cửa vừa mở ra, một khuôn mặt đen và thô ráp bỗng nhiên xuất hiện trong khe cửa. Bố, tôi sợ hãi lùi lại 2 bước, thì thầm gọi. Mặt của bố bị kẹt trong khe cửa, nhãn cầu đều muốn lòi ra khỏi hốc mắt. Ông ấy đang vui mừng cười. Hạ Huân, muộn thế này là muốn đi đâu? Tôi sợ hãi chặn cửa, sợ ông ấy đột nhiên xông vào. Cố gắng bình tĩnh nói, bố, con chỉ hơi khát thôi, muốn ra ngoài uống chút nước.
Khuôn mặt của bố di chuyển xa hơn một chút. Ô, bố đi lấy đồ uống cho con. Không cần đâu bố, con không muốn uống nữa, con đi ngủ đây. Nói xong tôi nhanh chóng đóng cửa lại, làm dịu trái tim đang đập. Đứng bên cửa hồi lâu, ngoài cửa không có tiếng bước chân, nghĩa là bố vẫn đứng trước cửa phòng tôi.